Và xin chào các bạn. Ngoài trời đó tạnh mưa nên mình sẽ quyết định làm thêm một clip nữa. Và không biết bên clip này mình sẽ test cái gì. Ây da, mạng lắc quá. Để coi, hình như là để mình coi, mình test dòng AK. Cái này thì hồi nữa mình sẽ test chung luôn. Hồi mình sẽ test cái này. Và vô quay với ngoại đang quay ông nội cha nó nói đi mà lên luôn có tivi. đúng rồi đó, ngoại nói ngoại lên tivi luôn. Hay quá, một chiêu mọi người đi. Alex. Ibin. Chết. Quá hay. 1-1. Thấy tài năng cho bóng mình chưa? Chết. Yeah. Nó vẫn rơi vãi. Yeah, kỹ năng chợ bơm như thế. Có cái con rễ đi ngang qua mà không thấy. Vãi nồi. Vãi nồi. Nhiều quá. Con không biết. Có nói tiếng cái sim bên nước ngoài á. Đâu phải cái sim ngoại mà. Vina. Do nãy là có người nhà mình nói chứ không phải mình. Ngu người. Im đi thằng em. Trời ơi. Đây. Ngu người. Dạ nó biết chỗ mình ném rồi nên nó không biết đó nữa. Cái này cũng ghê quá mẹ ơi. Chỉ số đang cân bằng. Vô nó mang. Đem chiến thắng gì cho bộ. Trời ơi phải chiến thắng. Rồi thua rồi mấy bạn ơi. Ok. Yeah. Yes. Và bù cho trận này mình đã thua rồi, mình bắn thêm trận nữa. Một trận nữa hiểu không? Một trận nữa, ok. Và ok, mình test cái khác nhau. Để nhận thưởng. Giờ mình test cây. Hụt shotgun. Nếu mà bắn shotgun thì mấy bạn phải tới gần. Nếu đứng xa thì không thể nào mà ăn được đó. Hay quá màn này.
vọng nào quăng cái môn vậy? Ôi bồ quên. KS. Khó bắn cái này vậy không? Nó kỳ kỳ sao sao? Mình không quen bắn với cái này. Đó mục đích trước luôn mình không thấy. Cái này rất dễ sở hữu. Bạn chỉ cần kiếm 10.000 tiền nhờ vô quay 50% sẽ ra, 50% sẽ không ra. Mình thấy nó rất là dễ sở hữu. Hiện tại mình đang âm 1 điểm. Rồi âm 2 điểm rồi. Rút kinh nghiệm mới được. Vui. Nếu mà mình có thể mình sẽ đăng 15 phút nhưng mà cái dùng của mình nó không được dùng tới 15 phút, nó chỉ được ở dưới 15 phút thôi. Và mình đã âm 3 mạng, phải khắc phục lại. Bây giờ mình sẽ im lặng. Mình đang im lặng nha các bạn. Rồi cái ủa một băng nó bắn ra dính băng làm chậm luôn các bạn ơi. Mình mới biết á. Rồi chắc chắn là hôn nữa rồi. Và 4-1 silent. Ok và hô. Ok và chưa play các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong clip sau nếu các bạn cảm thấy hay cho mình một like và nhớ share nha. Ok và